Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Mobile của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đấu Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Ultra League Premier Cup 2500 CB với hai featuring team khác nhau. Team thứ nhất đó chính là Poliwrath, Sandslash và Skeladus. Team thứ hai sẽ là Galarian Weezing, Dragonite và Skeladus. Mình quyết định chọn feature cả hai team cùng lúc trong cùng một video, đó chính là bởi vì các meta ở trong Premier Cup hiện đang đổ lộn rất nhiều với sự xuất hiện của rất nhiều các Pokemon hệ fighting như là Anahalab, Charizard, Skeladus. Ngoài ra còn có một số Pokemon hệ rồng như là Dragonite, Dragal, Gultra. Về điểm mạnh và điểm yếu của hai team khác nhau này, đối với team thứ nhất là một team mà mình đã sử dụng để leo lên tầm mùa trước cũng ở giải Ultra League Premier Cup, đó chính là Poliwrath, Shadow, Alola, Sandslash và Skeladus. Thì điểm yếu của team này, nếu nói về điểm yếu thì mình chỉ cho rằng nó chỉ yếu đối với Charizard hoặc đâu đó là Anahalab. Tuy nhiên với Anahalab mình vẫn có cách chơi, đó chính là thiếp Poliwrath bằng cách siêu đòn Shadow Ball đầu tiên và thả liên tục một đòn Scald, một đòn Ice Wing. Chắc chắn các bạn sẽ lấy được một siêu từ Anahalab và phần việc còn lại sẽ để cho Shadow, Alola, Sandslash và Skeladus xử lý. Về Charizard thì cả Poliwrath lẫn Skeladus hay thậm chí là Alola, Sandslash trong kèo có siêu đều có thể xử lý tốt Pokemon này. Với team thứ hai chính là Galarian Weezing, Dragonite và Skeladus thì đây là một team do mình mới sáng tạo ra và mình cho rằng team này cũng có thể giúp cho các bạn đánh tốt ở các giải này. Tuy nhiên team này có một điểm yếu chí hữu, đó chính là Swampert, đặc biệt là Swampert Shadow với cấp đòn ít khoe cực kỳ mạnh. Weezing và Skeladus đều hoàn toàn có thể bị KO chỉ bởi một đòn ít khoe duy nhất. Và ngoài ra đối với team này thì mình cũng khuyến nghị các bạn là phải thật cẩn thận khi sử dụng Dragonite ở vị trí Safe Swap, bởi vì có rất nhiều các Pokemon hệ băng khác nhau như là Warring hoặc là Alolan Sandslash Shadow trong giải Premier Cup lần này. Cụ thể các trận đánh PvP trong giải Ultra League Premier Cup 2500 CB sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời tất cả các bạn đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay. Trong trận đấu đầu tiên có Poliwrath Elite đấu đầu với Heliolisk, một league cũng tương đối là cân bằng. Đối phương đã ngay lập tức xóa xong một Pokemon tương đối khó chịu, đó chính là Golisopod. Golisopod cũng là một Pokemon có thể gây ra rất nhiều khó khăn trong team này nếu như Pokemon này đi đòn Aerial Ace. Tuy nhiên với bộ move Liquidation và Exceeder thì đây có thể là một matchup tương đối là tốt cho Poliwrath. Nếu như đòn Score có thể debuff được Poliwrath ngay chạm đầu tiên. Đối phương tiếp tục sạc và tung ra thêm một đòn Exceeder. Exceeder hoàn toàn bị restricted bởi Poliwrath do tại Pokemon này mang hệ Fighting, và đòn Score thứ hai đến từ Poliwrath đã khiến cho HP của Golisopod giảm còn rất sâu. Mình đã mắc một sai lầm khi quyết định swap Skeladus vào, và đó là lý do mình phải đao siêu cuối cùng để chặn đòn Liquidation từ Pokemon này, và đồng thời sức phòng thủ của Skeladus cũng bị giảm đi. Skeladus sau khi tung thêm hai đòn Incinerate đã quyết định thả đòn Disarming Void và đã thành công lấy được shield đầu tiên của Heliolisk. Với một Pokemon như Heliolisk thì bộ move của Pokemon này cực kỳ đa dạng, với có thể là các đòn Breaking Swipe, Grass Knot, Bulldoze hoặc là Thunderbolt. Do đó chúng ta cũng không thể đoán trước được các Pokemon hệ rồng điện này sẽ đi bộ move nào trong giải Ultra League Premier Cup lần này. Mà thông thường mình chú ý thì các Pokemon Heliolisk sẽ mang theo bộ move đó chính là Breaking Swipe và Thunderbolt hoặc là Grass Knot. Ở đây đối phương đã có Serena là Pokemon closer của họ, và với Serena thì đây là một Pokemon hoàn toàn có thể gây khó khăn cho cả hai Pokemon Poliwrath và Sandslash của mình, bởi bộ move High Jump Kick vừa mới được update thêm vào Pokemon này. Và High Jump Kick đã dễ dàng KO một Alola Sandslash còn full HP, kèm theo đó là một vài đòn Magical Leap đã KO được Poliwrath của mình. Chuyển sang trận đấu thứ hai, Poliwrath đối đầu với một Howlix khác, đó chính là Pictures, Shadow Pictures. Shadow Pictures sẽ là một Pokemon tương đối khó chịu cho cả
Polygraph lẫn Skeladus. Tuy nhiên mình đã kịp thời tung đòn Icy Wing đầu tiên và Icy Wing đã thành công giảm đi sức tấn công của Beatrice. Đây rất có khả năng là Feather Dance, nhưng mình đã quyết định shield và đó chính xác là đòn Aerial Ace. Có lẽ như bộ move của Beatrice ở trong giải Ramen Cup lần này vẫn là Feather Dance và Brave. Tuy nhiên đối thủ của chúng ta trong trận đấu này lại chọn đi Aerial Ace thay vì Brave hoặc là Feather Dance. Đòn Icy Wing thứ hai đã KO được Pokemon Richard của đối phương và Swampert được xuất trận. Swampert cũng có thể gây ra cực kỳ nhiều khó khăn cho các hai Pokemon còn lại của mình, đó chính là Skeladus lẫn Alola Sandslash, và gần như một đòn Earthquake của Swampert là có thể KO cả hai Pokemon này. Sau khi thành công debuff đối phương bởi đòn Storm, mình đã quyết định swap Alola Sandslash vào. Tuy nhiên đối phương đã có một câu trả lời hoàn hảo cho backline của mình, đó chính là Skeladus. Xem ra cả team của đối phương đều hard counter cả Pokemon của mình. Beatrice cho Polygraph, Skeladus cho Sandslash và Swampert để đối đầu trực diện với Skeladus của mình. Và trong matchup này có lẽ như mình không còn quá nhiều cơ hội để có thể làm được cả một đòn Shadow Ball từ Skeladus đã gần như KO Skeladus của mình. Nếu như Swampert của đối phương vẫn chưa có move thì đòn Disarming Ball này của Skeladus có thể KO được Swampert và đem về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Một tình huống mặc cả vô cùng ngoạn mục đến từ Skeladus. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một cú lead, đó chính là Swampert, Normal Swampert Delete. Đối với các Normal Swampert thì gần như họ sẽ tung ra đòn Earthquake ở chặng đầu tiên. Tuy nhiên Swampert của đối phương lại quyết định tung đòn Hydro Cannon, và đây chính là sai lầm của đối phương khi không cố gắng sạc đầy đủ một Earthquake và cố gắng bay shield của Polygraph. Polygraph của mình đã phản công lại với đòn Scorpion và mình đã may mắn giảm được sức tấn công của Swampert. Nếu như đây là Earthquake thì Polygraph chắc chắn mình sẽ còn sống sót. Tuy nhiên đó chỉ là đòn Hydro Cannon và mình đã quyết định hoàn toàn một shield và farm down Swampert của đối phương. Pokemon thứ hai của đối phương đó chính là Machamp. Rất lâu rồi mình không thấy một Pokemon mang hệ fighting đơn thuần như là Machamp ở giải Ultra League Premier Cup. Và với việc đòn Icy Wing đã giảm được sức tấn công từ Machamp thì mình hoàn toàn có thể trang được một đòn Cross Chop đến từ Pokemon này. Tiếp tục là một đòn Charge Move khác đến từ Polygraph, và lần này là Score đã khiến cho HP của Machamp giảm còn rất sâu. Và Polygraph mình dễ dàng farm trao Pokemon này của đối phương. Tuy nhiên ở backline của đối phương lại có Excadrill. Đây sẽ là một Pokemon cực kỳ khó chịu cho cả hai Pokemon còn lại của mình. Với việc move Drill Run là một move cực mạnh và start thì một đòn Drill Run có lẽ là đủ sức để KO Skeladus. Tuy nhiên các trận Incinerate của Skeladus là quá mạnh và thừa sức để KO được Excadrill mà không cần phải tung bất kỳ trận move nào ra trong game. Chuyển sang game đấu thứ tư, chúng ta có Ferroligate Delete, Verify Ferroligate, và Ferroligate cũng không phải là một trở ngại quá lớn cho Polygraph Delete của mình. Các đòn Hydro Cannon của Pokemon này chỉ như gãy ngứa cho Polygraph, và với Polygraph thì chỉ cần tung một đòn Score trúng đích là sau đó có thể cố gắng hoàn toàn farm down. Nhưng mình cho rằng trong rank này của Ferroligate không phải là Shadow Ferroligate thì Polygraph cũng rất khó lòng để farm down Pokemon này. Pokemon say swap của đối phương chính là Serena. Serena là một Pokemon có một bộ môn cũng tương đối đa dạng, và ở đây đối thủ của mình đã quyết định chọn đi đòn Draining Kicks thay vì Triple Assault và Hatchet Kick như thường lệ. Ferroligate quay trở lại và mình ngay lập tức tung hai đòn Disarming Void liên tiếp, và cả hai đòn Disarming Void này đều đã lấy được shield của Ferroligate. Có vẻ như backline của đối phương sẽ tương đối yếu với Ferroligate, cho đó mình quyết định ra một shield để giữ cho Skeladus còn sống, và sau đó cố gắng farm down hoàn toàn Ferroligate bởi đòn Incinerate để có thật nhiều năng lượng. Đúng như dự đoán, ở backline của đối phương là một Pokemon MA và đó cũng chính là Skeladus, và một đòn Disarming Void, xin lỗi các bạn, một đòn Shadow Ball từ Skeladus đã đưa Skeladus của đối phương vào trong trận Hell Rank và một đòn Score và thừa sức để KO để chiến thắng cho mình trong game đấu này. Very good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Anahalab Delete. Như mình nói, đây sẽ là một league cực kỳ khó cho team này, bởi vì cả Polygraph lẫn Sandslash đều yếu thế rất nhiều so với Anahalab, và tình hình càng tệ hơn nữa khi Anahalab đã thành công siêu bay mình ở đòn chặt move đầu tiên với Nightslash.
Mình quyết định phản công lại với đòn Score và không debuff được sức tấn công của Anahalab. Đây rất có khả năng là Shadow Ball, tuy nhiên mình nghĩ rằng Polygraph vẫn còn sống sót sau trận move này và mình đã quyết định không shield. Polygraph vẫn còn sống sót và phản công lại với đòn Icy Wing. Icy Wing đã làm giảm sức tấn công của Anahalab và sau đó mình quyết định tung Skeladus ra, tung một đòn Incinerate để kết liễu Pokemon này. Và ở backline của đối phương lại có Swampert. Thêm một game đấu nữa mà toàn bộ team của đối phương đã khắc chế được cả đội hình của mình. Và với việc Swampert vẫn đang up shield và backline của mình chỉ còn lại Sandslash thì đây chắc chắn sẽ là một game đấu vô cùng thuận lợi cho Swampert, đặc biệt là ở backline của họ còn có thêm một Skeladus khác. Mình cũng không còn quá nhiều cửa chơi trong game đấu này, do đó mình quyết định đã đầu hàng để tiết kiệm thời gian, chuyển sang game đấu tiếp theo. Và bắt đầu từ game đấu này trở đi mình đã chuyển sang đội hình 2, đó chính là Weezing, Shadow Dragonite và Skeladus. Với việc Weezing Elite mà không mang theo đòn Playground thì đây sẽ là một matchup tương đối khá là tệ cho Weezing, bởi vì các đòn Water Shuriken và Hydro Cannon đến từ Greninja là cực kỳ mạnh. Greninja đã quyết định không shield trận move đầu tiên của Weezing và tung thêm một đòn Hydro Cannon để đưa Weezing vào trong trạng thái mà một đòn Hydro Cannon nữa có thể KO được. Mình quyết định chơi tắt tay với đòn Overhit và Overhit đã thành công KO được Greninja của đối phương. Và sau đó mình đã ngay lập tức swap sang Dragonite và Pokemon thứ hai của đối phương là Nidoqueen. Ở backline của đối phương có Clefable và với việc Clefable của đối phương vẫn còn rất nhiều HP, đây sẽ là một tình huống cực kỳ tồi tệ cho Dragonite của mình, do Dragonite không thể phản công với bất kỳ chặt move nào có thể đánh neutral hay là Super Effective lên trên Clefable. Một đòn Mr. Max từ Clefable thì sắp để KO Pokemon này của mình. Clefable vẫn tiếp tục farm và trong Hellrain này của Skeladus cũng thật khó cho Pokemon của Skeladus của mình có thể hoàn toàn farm ra được Clefable với các đòn Incinerate. Mình bắt buộc phải tung một đòn Disarming Void và sau đó sẽ tung thêm một đòn Incinerate để farm down. Đối thủ dường như đã nhận biết được điều này và ngay lập tức swap ngược lại sang Nidoqueen. Nidoqueen đã quyết định shield bay mình với đòn Poison Pain và mình đã quyết định tung đòn Disarming Void siêu bay đối phương ngay chặt move đầu tiên và Disarming Void đã thành công lấy được một siêu từ Nidoqueen. Tiếp tục là một đòn Disarming Void thứ hai đến từ phía Skeladus và Disarming Void đã thành công lấy được siêu cuối cùng của Nidoqueen. Và với việc Nidoqueen của đối phương quá tham lam và farm ra quá nhiều năng lượng thì Weezing của mình đã tiếp tục đạt được thêm một đòn Overhit và Overhit dễ dàng KO được Nidoqueen. Hai đòn Fairy Wing nữa là đủ để KO được Clefable của đối phương. Very good game. Một game đấu mà đối thủ đã mắc quá nhiều sai lầm. Game đấu thứ hai chúng ta có Grand Bull Elite. Đây cũng không phải là một matchup mà Weezing cũng có quá nhiều lợi thế, bởi vì các đòn charm từ Grand Bull là rất mạnh. Tuy nhiên mình đã có được một tí lợi thế hơn so với đối phương khi đòn Brutal Swing đầu tiên đã siêu bay thành công Grand Bull. Và đòn Overhit thứ hai dĩ nhiên cũng đã lấy được shield cuối cùng từ Grand Bull. Sau khi lấy được hai shield của đối phương, mình đã ngay lập tức swap sang Skeladus và Skeladus của mình vẫn còn vô cùng khỏe mạnh. Mình quyết định thả đòn Disarming Void ngay đầu tiên và Disarming Void đã dễ dàng KO được Grand Bull. Pokemon thứ hai của đối phương là Polysupport đi đòn Fairy Cutter. Theo như mình nghĩ, Fairy Cutter cho Polysupport không phải là một lựa chọn tối ưu, bởi vì Shadow Claw có khả năng gây ra raw damage tốt hơn rất nhiều so với Fury Cutter. Đối phương càng đi bộ move lạ lẫm hơn, đó chính là Razor Cell thay vì Liquidation như thường lệ, và điều này sẽ tạo cơ hội cho Skeladus của mình sau khi tung một đòn Shadow Ball thành công, down một shield, có lẽ là down cả hai shield, và sau đó là hoàn toàn farm down được Polysupport từ phía đối thủ để có rất nhiều năng lượng. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Skeladus, và với việc mình đã có được 100% năng lượng thì một đòn Shadow Ball và một đòn Disarming Void từ Skeladus là đủ để sẽ KO. Mình quyết định tung ra Pokemon cuối cùng của mình là Dragonite và hoàn toàn farm down được Skeladus. Very good game. Game đấu thứ ba chúng ta có league là Hazoret, một Wood League, và sau khi farm được một vài Fast move thì đối phương đã ngay lập tức swap sang Skeladus. Một matchup cũng không phải
hẳn là quá tồi tệ cho Quý Jin của mình. Tuy nhiên để bảo vệ cho Quý Jin còn khỏe mạnh thì mình đã quyết định swap sang Dragonite. Dragonite chỉ cần down shield đầu tiên để chặn đòn Disarming Void là có thể hoàn toàn farm down được Skeleton của đối thủ. Khi Hazoret quay trở lại thì Dragonite hoàn toàn có thể tung ra các đòn Dragon Claws để lấy được shield của đối phương. Đòn Dragon Claws đầu tiên đã thành công lấy được shield từ Hazoret, và Dragon Claw thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của đối phương. Hazoret của đối phương đã kịp thời farm down Dragonite của mình với các đòn Dragon Tail, và đây rất có thể là Earthquake, và Earthquake đến từ Hazoret hoàn toàn có thể one shot được Quý Jin, và mình đã siêu rất chính xác đòn chặt bu này. Pokemon cuối cùng của đối phương là Golisopod một lần nữa. Rất nhiều Golisopod xuất hiện trong video ngày hôm nay, và đối phương của chúng ta lại tiếp tục sai lầm khi chọn đi Fast Move là Fairy Cutter thay vì Shadow Claw như thường lệ. Mình cũng khuyến nghị cho các bạn là trong giải đấu lần này chúng ta nên chọn bộ move cho Golisopod, đó chính là Shadow Claw, Liquidation và hoặc là Aerial Ace hoặc là X-Scissor, thay vì đi đòn Fairy Cutter là Fast Move. Chuyển sang game đấu tiếp theo, và có lẽ là game đấu cuối cùng trong ngày hôm nay, chúng ta có Ampharos Delete. Ampharos cũng chính là một trở ngại tương đối lớn cho team này, bởi vì các đòn Von Swift và Thunderbolt từ Pokemon này là rất mạnh mẽ và đánh start lên trên của các Pokemon của mình. Trong khi đó đòn Brutal Swing từ Quý Jin là move non-start, do đó cũng không ra được quá nhiều damage lên trên Ampharos của đối phương. Đòn Thunderbolt thứ hai của Ampharos sẽ đi trúng đất. Pokemon cuối cùng, xin lỗi các bạn, Pokemon tiếp theo của đối phương là Nidoqueen. Đối phương đã swap sang Nidoqueen và mình đã quyết định thả một đòn Overhit đi trúng đích lên trên Pokemon này. Nidoqueen của đối phương đã sạc đánh bẫy, đây rất có thể là Earth Power hoặc là Stoet. Đúng như vậy, mình đã siêu cực kỳ chính xác đòn Earth Power, và điều này tạo lợi thế cho Skeleton hoàn toàn có thể tung ra các đòn Incinerate farm down. Đây chắc chắn chỉ là đòn Poison Tank, do đó mình không cần phải siêu mô này, và Poison Tank không gây ra được damage quá lớn lên trên Skeleton. Ampharos quay trở lại, và với việc Skeleton của mình đã bị giảm sức phòng thủ thì một đòn Brutal Swing hay là Thunderbolt từ Ampharos là có thể KO được Pokemon này từ mình. Mình đã quyết định down shield cuối cùng để bảo vệ cho Skeleton, và mình cho rằng ở backline của đối phương sẽ là một Pokemon khá yếu thế so với Skeleton. Tuy nhiên ở backline của đối phương lại có Warren. Mình đã cố gắng CMB Warren của đối phương bởi đòn Super Power đến từ Dragonite, và Super Power đã đi trúng đích đưa Warren vào trong Hellrain, mà một đòn Incinerate nữa là đủ để KO Pokemon này. Và cuộc chiến còn lại trong trận đấu này sẽ là màn đỏ CMB giữa Skeleton và Ampharos, và trong tình huống này Ampharos đã dễ dàng giành được CMB, và đòn Brutal Swing từ Pokemon này đã dễ dàng hạ gục được Skeleton. Một đòn Von Swing nữa là đủ để hạ được Quý Jin. Very good game. Vâng, như vậy là chúng ta vẫn còn thêm một game đấu nữa trong ngày hôm nay. Chúng ta có Quý Jin Delete đối đầu với Charizard, và Charizard sẽ là một trở ngại lớn cho cả ba Pokemon của mình. Đây rất có khả năng là Blast Burn, và mình đã quyết định down shield đầu tiên, và đây rất chính xác, đó chính là đòn Blast Burn. Mình quyết định shield bay đối phương ở đòn sập mô đầu tiên với Disarming Void, và Disarming Void đã lấy được shield từ Charizard. Đối phương đã chăm bua hơi tệ, do đó mình đã sneak được gần như free một đòn Incinerate xuyên qua, và đòn sập mô thứ hai đến từ phía đối phương chỉ là Dragon Claws. Đây rất có khả năng cũng chỉ là một Dragon Claws khác, do đó mình đã quyết định không shield mô này. Mình đã quyết định phản công lại ngay lập tức với đòn Shadow Ball, và đối phương đã ngay lập tức swap sang Poliwrath để catch đòn sập mô này. Shadow Ball lấy được shield đầu tiên từ Poliwrath, và sau khi farm thêm hai đòn Incinerate nữa, mình quyết định thả một đòn Disarming Void để đưa Poliwrath vào trong Hellrain, và một đòn Overhit đến từ Quý Jin kèm theo các Fast Move Fairy Wing là đủ để KO Pokemon này. Poliwrath quyết định thả mua Icy Wing, và có lẽ như đây sẽ là Score. Không, đây chỉ là một Icy Wing khác, và sau khi bị debuff hai lần bởi đòn Icy Wing thì một Overhit đến từ Quý Jin có lẽ như sẽ không KO được Poliwrath trong Hellrain này. Overhit
Polygraph của đối phương vẫn còn sống sót với rất ít HP, và đối phương cũng đã ngay lập tức swap ngược lại Charizard. Với việc mình đã bị debuff đến 4 bậc thì các đòn Brutal Swing sẽ là không hiệu quả, và đối phương đã kịp thời phản công lại với đòn Dragon Claw. Sau khi trên đòn Dragon Claw, mình đã ngay lập tức swap sang Dragonite và hoàn toàn farm down Charizard của đối phương. Pokemon còn lại của đối phương chỉ là Venusaur, và phần việc của Dragonite là khá đơn giản, đó chính là No Shield, đòn chặt đầu tiên đến từ Venusaur, và cố gắng farm đủ 2 đòn Dragon Claw. Một đòn Dragon Claw sẽ KO được Venusaur, và một đòn Dragon Claw khác sẽ KO được Polygraph. Để giúp mình flip được một matchup tương đối là khó khăn này, mình đã quyết định làm màu tí bằng cách thả đòn Super Power lên trên Venusaur, nhưng cũng không quá quan trọng bởi vì đòn này là thừa sức để KO Pokemon và còn cố HP của đối phương. Các trận đánh PvP của mình trong giải Ultra League Premier Cup ở video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Hy vọng rằng các bạn sẽ thích video ngày hôm nay của mình. Phải để lại cho mình một like, một subscribe, một comment, và đặc biệt là share các video của kênh rộng rãi hơn. Trong khoảng thời gian tới thì mình sẽ làm ra những video có chất lượng cao hơn để gửi đến cho các bạn, và hy vọng rằng những video của mình cũng sẽ giúp cho các bạn đánh PvP và luyện tập PvP một cách tốt hơn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.